Hi. Xin chào các bạn, lại là Noah đây. Mình đang ở trên xe buýt sẵn sàng để đến Ayutthaya, cố đô của Thái Lan, nơi rất là nổi tiếng sau khi phim Ngược dòng thời gian để yêu anh lên sóng. Hãy cùng mình khám phá Ayutthaya nhé. Ok. Quãng đường từ Bangkok đến Ayutthaya dài khoảng 80 km gì đó. Và nghe theo lời chị Google thì mình sẽ cần bắt xe buýt 50 AC từ khách sạn của mình đến ga Bang Su. Sau đó thì sẽ đi tiếp tàu hỏa đến Ayutthaya. Trong các cái phương tiện thì mình nghĩ là xe buýt ở Thái Lan là rẻ nhất. Tuy nhiên thì họ tính theo chặng. Đi xa thì sẽ mất nhiều tiền hơn. Chuyến này của mình thì chỉ mất có 8 baht thôi, tức là khoảng 5.500 tiền Việt. Rất là rẻ. Sẽ có nhiều loại xe buýt khác nhau, nhưng mà cái xe 50 AC này thì cửa sổ mở, và vì thế là bọn mình sẽ hưởng điều hòa khí trời như thế này đây. Xe buýt đã đến nơi rồi, và ngay lập tức thì mình thấy ga tàu ở ngay phía kia. Ban đầu thì mình tưởng là mình sẽ cần mua vé ở cái ga to đùng kia kìa, nhưng mà hóa ra là không phải. Cái ga đấy thì chắc là dùng cho nhiệm vụ khác, và mình sẽ cần phải mua chỗ khác. Bây giờ thì mình sẽ men theo cái đường này để đi tìm mua vé tàu hỏa xem sao. Có thể thấy là một bên là ga rất là hiện đại, còn bên này là ga cũ thì nó giống như kiểu là đi tàu ở Việt Nam 15 năm trước ấy. Kiểu tự dưng là có rất nhiều kỷ niệm lại ùa về ấy. Hiện giờ trên ga thì cũng không quá là nhiều khách lắm. Mình đoán là đằng sau cuối cái khu kia thì sẽ là nơi để mà mua vé. Đúng rồi, đây chính là khu mua vé rồi. Để mình xem cái bảng giờ tàu chạy xem chuyến đi tiếp theo là chuyến nào. Thôi, bây giờ mình cứ đứng ở đây xếp hàng trước cái đã. Rồi mình sẽ chọn cái tuyến tiếp theo để đi. Có một cái tàu lại đi qua mới sợ chứ. Không biết là có phải là tàu đi Ayutthaya không, nhưng mà tàu này thì mình không đi kịp rồi. Mà hàng thì lại còn khá là dài. Mình thấy là người Thái khi mua là họ phải xuất trình căn cước công dân, nên cũng chuẩn bị sẵn hộ chiếu, nhưng cuối cùng lại không cần. Cuối cùng thì mình đã mua được vé rồi các bạn ạ. Vé của bọn mình sẽ xuất phát lúc 11 giờ 35, giờ mới có hơn 10 rưỡi, nghĩa là còn phải chờ 1 tiếng đồng hồ nữa. Vé này chỉ có 14 baht một người thôi, tính ra có 10.000 tiền Việt cho một cái vé để đi Ayutthaya. Chắc là do không có ghế nên là giá vé sẽ rẻ hơn chăng? Tàu này thì cho mình cái cảm giác giống như kiểu là ga của ngày xưa ấy. Có lẽ là tất cả mọi người ở đây phần lớn là đi Ayutthaya giống mình ấy, nên là khi mà chuẩn bị tàu đến một cái là mọi người đứng lên hết. Mặc dù là thời tiết đang rất là nóng, nhiệt độ hôm nay có thể tới là 39 độ C. Dường như ai cũng có một cái tâm thế là cần phải có chỗ ngồi. May quá mình đã lên được tàu và có chỗ ngồi rồi. Nhìn chung thì mọi người đều có chỗ ngồi cả. Có vẻ như là đây là những cái ga đầu tiên nên là còn khá là vắng. Chỉ có 2 cái anh Tây ở bên cạnh thì là không có chỗ thôi, còn đâu là mọi người được ngồi hết. Đoàn tàu đang lăn bánh rời khỏi ga. Trong lúc mà mình ngồi chờ ấy, thì mình có tìm hiểu thêm thì biết được rằng là cái ga to đùng kia hiện giờ là ga tàu lớn nhất ở Đông Nam Á. Ga Bang Su này được xây để thay thế cho cái ga của Bangkok là ga Ho Lam Phong. Nếu mà không lười thì lúc nãy chắc là mình cũng đã lượn qua một vòng rồi. Nhưng mà thôi, để sau vậy. Vì bây giờ thì thực sự là mình rất là đói rồi các bạn ạ. Đoạn này thì bắt đầu đi chung với tàu ở trên cao này các bạn. Nhờ đi tàu mà mình thấy những cái cảnh rất là khác ở Bangkok, cũng rất là thú vị. Ngoài đi tàu ra thì các bạn có thể lựa chọn các cái phương tiện khác như là taxi, hoặc là ngay cả tàu cũng có một cái tàu nhanh hơn là tàu Express. Trong các phương tiện để đi đến Ayutthaya thì tàu hỏa là cái phương tiện đi lâu nhất, nhưng mà mình nghĩ là đây cũng là một lựa chọn đáng để đi. Đây là bác nhân viên của tàu này, rất là thân thiện và hỗ trợ rất nhiệt tình. Có cả người bán trứng trên tàu giống như ở Việt Nam mình đợt trước này. Khá là tương tự. Quang cảnh ở bên ngoài trông, nếu không nói thì chắc không ai nghĩ rằng đây là Thái Lan, bởi vì là khá là giống với Việt Nam.
Thú vị ghê, bác ấy gọi Ayutthaya, thì bọn mình biết là mình đã đến ga Ayutthaya rồi. Thì bây giờ mình sẽ đi xuống. Bây giờ là khoảng hơn 1 giờ chiều. Tàu khá là đúng giờ. Hiện tại thì trời rất là nóng. Nhìn cái ga này giống mấy cái ga ở tỉnh của mình ấy, giống hệt luôn, chỉ mỗi tội là người ta nói tiếng Thái. Ga Ayutthaya này cũng là một trong những cái ga nằm ở giữa cái chuyến tàu đi từ Bangkok đến Chiang Mai. Đây là cái điểm bán vé. Buổi chiều thì mình sẽ quay lại đây để mua vé sau, vì lỡ đâu mà tham đi chơi ấy, lại về không kịp. Còn là trước mắt bây giờ ưu tiên là phải đi tìm nơi để thuê xe máy đã. Ở đây là đối diện với phía ga. Tuy nhiên khi mà mình hỏi một số quán thì những cái quán này đã ngừng cho thuê xe máy rồi, hết giờ rồi. Họ có cho thuê cả xe đạp, nhưng mà nếu mà đi xe đạp trong cái trời nắng như thế này thì là cao thủ đấy. Giá thuê xe đạp chỉ có 60 baht thôi, còn giá thuê xe máy là 200 baht. Can we rent a bike here? Huh? I want to rent a bike. Motorbike finish. Finish? เราต้องship the boat by boat. Cuối cùng thì ở sâu bên trong cũng có một cái hàng vẫn đang còn xe máy cho thuê. Và mình quyết định là sẽ thuê cái con xe máy màu xanh xanh kia kìa, con Scoopy. Vattanaram temple. Yeah. And this temple alley gas station here. Okay. Yeah. So when we come back, we need to refill the gasoline Yeah. here, right? Yeah. And finish trip, you fill a little for me. Okay, okay. Yeah. Okay, thank you. You need one? Bây giờ việc đầu tiên của mình cần làm đó là đi ăn trưa ngay lập tức, bởi vì buổi sáng nay mình chỉ ăn mỗi một bát hủ tiếu bé tí thôi ạ. Cái quán này thì cũng khá là ổn, vắng, có máy lạnh. Nói là vắng nhưng thực ra là chỉ có mỗi mình thôi. Sau một thời gian giao tiếp bằng Google Translate, vì chủ quán không nói được tiếng Anh thì bọn mình đã gọi được những cái món này. Đây là tôm yum, nhưng mà là tôm yum mực, bởi vì là họ hết tôm rồi. Tuy nhiên là mình không nói rõ, cho nên là họ cho rất nhiều ớt. Sau khi ăn xong thì mình đến ngôi chùa gần nhất dựa trên bản đồ người ta cho lúc nãy ấy. Bây giờ mình đang ở một trong những cái ngôi chùa cổ nhất ở đây, là chùa Wat Phanan Chong Warawihan. Người ta đang thả hoa đăng này các bạn. Lúc đầu là mình tưởng miễn phí, nhưng mà đi thêm một đoạn nữa thì mới phát hiện ra là có mất phí nhé các bạn. Trước khi mà bước vào trong chùa thì mình sẽ cần cởi giày và để lại ở một góc riêng. Ở đây thì là nguyên tắc chung để mình tôn trọng không gian linh thiêng thôi. Ở đây mình nhìn thấy có cả chữ Trung Quốc nhé. Ở đây là ngôi chùa có vẻ có cả những người Hoa nữa. Họ đang dán gì đó ở phía trong ấy. Thì mình đi lại gần xem ra. Họ đang dán những cái lá vàng mỏng lên tượng Phật. Thì cái hành động này ngoài việc mà biểu thị lòng thành kính ra thì còn là cầu an nữa. Ngôi chùa này nổi tiếng với cả là một bức tượng Phật khổng lồ. Thì mình đã nhìn thấy từ xa xa này là một phần của bức tượng Phật qua cái cửa chính rồi. Thì bây giờ mình sẽ đi sâu vào bên trong. Đây là một trong những cái tượng Phật lớn và cổ nhất của Thái Lan. Wow. Bức tượng này thì cao tới 19 mét. Rất là hoành tráng. Sau khi mà đi sâu vào bên trong thì cũng còn khá là nhiều những cái tượng Phật cổ được trưng bày. Nói thêm một chút về lịch sử của Ayutthaya. Vương quốc Ayutthaya tồn tại từ năm 1351 đến năm 1767. Thì ngôi chùa này được xây từ năm 1334 cơ, tức là trước hàng chục năm so với cái thời khai quốc. Theo truyền thuyết thì ngôi chùa này được xây dựng vào thời kỳ của vua U Thong.
chính là người đã thành lập ra vương quốc Ayutthaya. Còn ai là người thực sự đã xây dựng nên ngôi chùa này thì tới nay vẫn chưa rõ. Tuy nhiên thì vua U Thong là một trong những cái vị vua rất là nổi tiếng và tạo nên cái sự hưng thịnh của Ayutthaya. Năm 1360 thì chính vua U Thong là người mà đã tuyên bố rằng Ayutthaya là nước sẽ chọn Phật giáo là quốc giáo. Và từ đó thì Phật giáo tiếp tục nở rộ ở vương quốc Ayutthaya. Bây giờ bọn mình đang đến với chùa Wat Chai Wattanaram. Nếu các bạn nào xem phim Ngược dòng thời gian để yêu anh thì đây chính là cái nơi mà Karaket xuất hiện. Đây là cái cổng phụ. Bây giờ bọn mình sẽ tìm đường đi ra cái cổng chính. Đây rồi, bọn mình sẽ gửi xe và mua vé vào đây vậy. Giá vé vào trong cái ngôi chùa này là 50 baht. Phải nói đây là một cái điểm tham quan không thể bỏ qua khi mà đến Ayutthaya. Đây cũng là một phần của khu di tích lịch sử Ayutthaya. Ngôi chùa này thậm chí còn trở nên nổi tiếng hơn sau khi mà bộ phim Dòng Thời Gian Để Yêu Anh công chiếu, thu hút được rất là nhiều khách du lịch. Không chỉ là khách quốc tế đâu mà bản thân người dân địa phương của người Thái ấy, họ đến đây cũng khá là nhiều. Từ xa là bạn đã có thể nhìn thấy rất là nhiều người mặc trang phục truyền thống để chụp ảnh rồi. Ở ngay phía đầu ngoài thì là họ có bán và cho thuê trang phục truyền thống cho cả nam và nữ thời Ayutthaya ấy. Tuy nhiên thì quá là nóng cho nên là mình cũng không dừng lại để mà thuê nữa. Chùa Wat Chai Wattanaram đang trong quá trình tu bổ và sửa chữa. Tuy nhiên thì nhìn vẫn rất là hoành tráng đúng không các bạn? Ngôi chùa này được vua Prasad Thong xây dựng vào năm 1630, là ngôi đền đầu tiên dưới triều đại của ông. Ngôi đền này thì được xây dựng theo phong cách Khmer, tương tự như kiến trúc ở Angkor Wat vậy. Đây là một trong những ngôi chùa có kiến trúc gạch đẹp nhất ở Ayutthaya, đồ sộ và lộng lẫy. Và nó là một cái ngôi chùa hoàng gia được dùng trong các cái nghi lễ tôn giáo. Thì có sử sách nói rằng đây là một cái đài để mà tưởng niệm cho mẹ vua, nhưng mà cũng có người nói rằng là công trình này được xây dựng để kỷ niệm chiến thắng của vương quốc Ayutthaya trước Longvek. Thì đây là mình đọc được như vậy. Ngôi đền được xây dựng trên địa điểm mà mẹ nuôi của ông cư trú tại Ayutthaya. Kể từ triều đại của vua Prasad Thong, tất cả các vị vua của Ayutthaya sẽ thường xuyên hành hương đến thánh địa này và tham dự các tang lễ của hoàng gia. Tuy nhiên thì đây chỉ còn là tàn tích thôi, bởi vì năm 1767 thì quân đội Miến Điện, tức là Myanmar ngày nay đã phá hủy phần lớn các khu vực ở trong chùa. Thật ra thì từ năm 1765, Miến Điện đã mở cuộc tấn công ồ ạt vào Ayutthaya rồi, và sự thái ghi rằng là Ayutthaya đã điều binh để kháng cự cố thủ ở thị trấn Bang Rachan. Tuy nhiên thì bị quân Miến vây hãm, lâu đài Bang Rachan cuối cùng thì cũng thất thủ. Kinh thành Ayutthaya đã bị đốt sạch vào năm 1767. Trong cuộc chiến cuối cùng với người Miến Điện ở đây thì địa điểm này có thể đã được sử dụng như là một thành trì, và tất cả những cái đền đài, công trình nghệ thuật, kể cả là những kho sách ghi lại cái văn học lịch sử của người Thái thì đều bị tiêu hủy. Và lúc này thì thành Ayutthaya biến thành hoang địa, dân tình của họ loạn lạc. Tuy vậy thì cái cuộc chinh phạt của Miến Điện thì lại ngắn ngủi thôi, bởi vì lúc đó nhà Thanh lại điều binh đánh Miến Điện, khiến là quân Miến phải thu quân về. Và nhờ đó thì thủ lĩnh người Thái là Taksin đã khôi phục lại nước Xiêm. Sau này thì Taksin đã định đô tại Thonburi. Như vậy thì Ayutthaya đã lùi vào quá khứ. Sau khi mà cố đô bị tàn phá thì ngôi chùa này đã bị bỏ hoang, và mãi tận tới sau này, tới năm 1987 thì mới được khôi phục. Ngôi chùa này thì có một cái tháp trung tâm cao 35 mét, rất là lớn, và có 8 tháp nhỏ xung quanh tạo thành một hình vuông. Đây chính là tháp chính này.
Tháp chính thì có 4 mặt, có các cái phần như thế này. Tuy nhiên là bọn mình sẽ không được lên. Mình có nghe lỏm được hai cái chị người Thái đang nói chuyện, thì có nghe được cái từ karaoke, chứng tỏ là họ cũng đang nói về phim đó các bạn. Ở đây thì có tới 120 bức tượng Phật như thế này. Tuy nhiên thì tất cả các bức tượng Phật này đều bị mất đầu. Rất là tiếc là phần lớn các tượng đều đã bị phá hủy. Đây cũng là một cái nơi lý tưởng để ngắm hoàng hôn trên sông Chao Phraya ngay ở bên cạnh ấy. Thế nhưng mà bây giờ nóng quá nên là chắc là mình lại đi tiếp thôi. Điểm tiếp theo là Wat Lotaya Sutta. Đây là một cái ngôi chùa rất nổi tiếng với bức tượng Phật nằm khổng lồ. Tượng Phật này là một trong những tượng Phật lớn nhất ở Ayutthaya, cao tới 8 mét và dài tới 29 mét. Bức tượng thì được mặc áo cà sa vàng rực rỡ và chân thì xếp bằng. Các bạn có thể thấy phía sau của tượng Phật là một ngôi chùa chỉ còn lại tàn tích. Chiến tranh thì đã hủy hoại quần thể này như vậy á. Hiện giờ thì mình đang đi bộ ở phía sau tượng Phật. Thực sự thì đây là nơi mát nhất ở trong quần thể này. Và từ đây thì nhìn thấy quần thể một cách rất là rõ, và gần như là cái ngôi chùa phía sau này bây giờ chỉ còn là móng thôi. Và những cái cạnh viền đang còn những cái gạch hoang tàn như thế này thôi. Thì đúng là thực sự là chiến tranh của quân Miến Điện thì cũng thực sự rất là dã man. Ayutthaya thì cũng từng một thời rất là huy hoàng trong lịch sử hàng trăm năm và cũng là một vương quốc rất là mạnh, nhưng mà sau cùng thì cũng đã bị hủy hoại. Và thực tế là Ayutthaya có rất là nhiều điểm đến thú vị nữa, như là chùa Wat Ma Thát với khuôn mặt Đức Phật được bao bọc trong rễ cây, hay là Wat Phra Sanphet, ngôi đền riêng biệt của hoàng gia. Tuy nhiên là bọn mình dù muốn đến nhưng mà thời tiết rất là nắng và rất là oi, thế nên là bọn mình quyết định đi một vòng để ngắm toàn bộ Ayutthaya, rồi sẽ đổ xăng và trả xe máy. Như các bạn có thể nhìn thấy toàn bộ các cái khu di tích lịch sử ở Ayutthaya này thì đã được UNESCO công nhận là di sản thế giới từ năm 1991. Hy vọng là bọn mình sẽ có dịp để quay lại đây và tham quan những cái điểm mà chưa được đi vào một cái thời gian nào đó sau. Bọn mình vừa mới trả xe máy xong thì lại nhìn thấy ở đằng sau, đây chính là khu bến thuyền này mà cái chú buổi sáng cứ chỉ để đi ra đây để mà thuê thuyền ấy. Để lên thuyền thì bọn mình có trả giá vé rất là rẻ, chỉ có 10 baht thôi, là khoảng 7.000. Thì mình nghĩ là có khi nào mà họ lại cho mình được ngắm sông này, nên là mình quyết định là sẽ lên thuyền. Sông này thì cho mình cái cảm giác ở cái đoạn mà ngày xưa mình đi miền Tây ấy. Miền Tây của mình có rất là nhiều điểm tương đồng, từ màu nước sông cho đến cái kiểu nhà xung quanh. Bây giờ thì trời đã bớt nắng hơn rồi và cũng đã gần 5 giờ chiều rồi. Nhưng mà bởi vì bớt nắng như vậy cho nên là bắt đầu cảm thấy hơi tiếc là có khi nào mà mình trả xe hơi sớm quá không? Khi nào là mình nên đi thêm một vài điểm nữa không? Nhưng mà thôi, đã trả xe rồi. Hóa ra là họ chỉ cho bọn mình đi từ bờ bên này sang bờ bên kia mà thôi. Có vẻ như là cái chú sáng nay chú bảo là cứ ra bến thuyền đi rồi sang bên này chơi này, rồi sau đó thì thuê xe máy ở bên này chăng. Nhưng mà thôi, dù sao chúng mình cũng đã có rất là nhiều điểm đã tham quan rồi, và với cái khả năng đi như thế thì mình nghĩ là cũng là tương đối nhiều rồi. Bây giờ thì bọn mình đang đi bộ về ga Ayutthaya để tiếp tục hành trình về Bangkok. Hy vọng là bọn mình có thể về được sớm luôn ngay, vì bây giờ cũng đã hơn 5 giờ rồi. Kia là xe túc túc kìa. Sáng nay thì họ cũng có mời bọn mình đi, nhưng mà bọn mình nghĩ là xe máy thì sẽ đi được nhiều điểm hơn,
Nhưng mà suy nghĩ kỹ lại thì đi túc túc cũng được. Bây giờ thì mình sẽ mua vé về. Sau khi xếp hàng một hồi thì mình đã mua được vé rồi đây. Giá vé cho chuyến tàu buổi chiều đắt hơn một xíu đấy, là 15 baht, tức là đắt hơn 1 baht. Tàu của bọn mình sẽ chạy vào lúc 6 giờ 48, là gần 7 giờ tối. Và bây giờ mình sẽ ngồi chờ hơn tiếng nữa ở đây. Có một đoàn tàu đến, tất cả mọi người đều ra ngó, nhưng mà hóa ra không phải là tàu mình. Bây giờ tàu của mình chính thức đến. Tàu về trễ khoảng 10 phút và bọn mình được yêu cầu là đứng lùi lại sau cái vách màu trắng này để tàu vào ga. Mọi người đi những cái tàu như này thì rất là đông, đông hơn tàu express. Mặc dù là nó không có cái vé thì không để là có ghế như thế, mà trông lại giống như là tàu chợ nữa. Nhưng mà thực tế mình thấy là phần lớn mọi người lại rất thích đi tàu này. Tàu này mọi người đã trực chiến rất là đông. Chắc là mọi người đã có kinh nghiệm đi một lần buổi sáng, nên là bây giờ mọi người đã chuẩn bị sẵn sàng tinh thần để chiếm chỗ rồi. Ôi, cuối cùng thì mình cũng đã có chỗ ngồi rồi các bạn ơi. 3 bạn người Thái ngồi ở phía trước ấy, thì các bạn ấy còn một chỗ nữa và mình được ngồi. Còn rất là nhiều người lên là không có chỗ để ngồi luôn. Cảnh đêm ở Bangkok thì rất là đẹp. Đây là ngoại ô ở Bangkok. Nửa quãng đường rồi nhưng mà phần lớn những cái người phải đứng thì vẫn đang phải đứng thôi. Thì cũng rất là may mắn là mình đã có chỗ ngồi. Và tàu này thì dừng ở khá là nhiều ga. Chắc đấy cũng là một trong những cái lý do mà khiến cho nó chậm. Với cái giá vé rẻ như thế này thì ai chắc cũng có thể đi được Ayutthaya từ Bangkok. Mình đã về đến ga Bang Su. Bây giờ thì thay vì đi xe buýt về, mình sẽ thử cả hai món ở Bangkok. Đó là MRT, tàu điện ngầm, và BTS, tàu trên cao. Bây giờ thì mình đang đi xuống bến tàu điện ngầm đây. Giờ là siêu đói rồi các bạn ạ. Gần 9 giờ rồi mà. Ở đây thì mình chỉ cần nhét một cái xu này vào thôi là được đi. Nhìn chung thì tàu ở đây khá là giống với cả là MRT ở Bến Sinh ấy. Giá vé cho cái chuyến đi này của mình là 19 baht. Thì có vẻ rẻ nhưng mà thực ra là mình chỉ đi có 3 chặng thôi, nên là với mình thì là đắt. Tất nhiên là đắt hơn là so với xe buýt. Nếu mà các bạn nào mà có thắc mắc về cái việc làm sao để mua vé này, cũng như là tìm lịch trình ở đâu như thế nào, thì chắc là mình sẽ làm một cái clip riêng để hướng dẫn. Thay vì dùng thẻ thì mình có cái gọi là cái xu hay cái viên này, thì lúc ra mình chỉ cần cho vào đây là xong. Đó. Bây giờ thì mình sẽ đi tiếp tàu trên cao. Bạn nào mà đã đi Cát Linh Hà Đông của Hà Nội thì nó rất là tương tự, nó khá là giống. Đây, và cái chỗ họ bán vé thì họ còn có cả loa nữa. Giá vé là 44 baht. Nhìn chung thì tàu của nhà mình thế nào thì bên này cũng tương tự như thế thôi, không khác gì cả các bạn ạ. Điểm khác biệt lớn nhất mà mình nhìn thấy là ở các cái trạm BTS thì họ tận dụng để kinh doanh nữa thôi. Tức là họ có bán thêm một số cái mặt hàng khác. Còn đâu thì nói chung là tương tự như tàu của nhà mình. Có một điểm nữa là cái màu nó đẹp hơn nữa. Đấy là cái cảm nhận cá nhân của mình. Quá đói rồi các bạn ơi, gần 9 rưỡi rồi. Và bây giờ thì mình sẽ đi tìm chỗ để ăn. Đây là cái khu chợ đối diện với cả là cái khu mà mình ở. Mình có hỏi mấy quán ấy, nhưng mà họ phần lớn là bán hết rồi. Không biết có còn gì để ăn nữa không. May quá là còn cái quán cơm rang này. Họ chỉ còn mỗi một loại cơm rang thôi, đó là cơm rang cua. Nhưng mà vẫn ngon mà. Cái giá một hộp này là 55 baht. Và mình cũng phải chờ khá là lâu ấy, bởi vì có vẻ là nhiều người họ cũng xếp hàng để mua về ăn tối. Bây giờ thì mình sẽ đi về và sẵn sàng cho hành trình ngày mai tiếp tục ở trên đất Thái. Hãy theo dõi tiếp hành trình của mình ở video tiếp theo nhé. Hẹn gặp lại các bạn. Bye bye.